đặc sản Phú Thọ, đặc sản Phú Thọ tắm đấy. Này chỗ ở đây thì ăn quay là con nhậu rồi. Nhậu con của con tằm à? Con của con tằm. Đặc sản uống rượu ngày ở đây uống rượu bữa hết một vài cân sự thật. Các bạn còn dám ăn không? Đẳng cấp. Không dài đúng không nhỉ? Chắc các bạn không dám ăn đâu. Làm sơ loại này đâu. Bỏ lung tung các kiểu.